Em còn nhớ hôm nào ta gặp nhau. Bài này tôi sáng tác cách đây 20 năm, 25 năm về trước, khi đã mới ra trường cao đẳng. Để ôn lại kỷ niệm, ông Cố Tri Tăng nhớ lại kỷ niệm xưa. Còn như cô thở ban đầu, hẹn
những kiếp sau.